Hello mọi người, gan nhiễm mỡ khiến cho các anh chị luôn cảm thấy mệt mỏi, nặng nề, làm việc kém tập trung và cơ thể thiếu sức sống. Bạn luôn muốn tìm lại cái cảm giác nhẹ nhàng, linh hoạt và đầy năng lượng mỗi ngày. Tin vui là điều đó hoàn toàn nằm trong cái tầm tay ạ. Chỉ cần bạn bắt đầu đúng cách và kiên trì ạ. Hành trình đánh bay mỡ gan không hề quá khó. Chỉ cần anh chị giữ một chế độ ăn lành mạnh, luyện tập đều đặn và đặc biệt là có một cái người bạn đồng hành đáng tin cậy là cái hormone gan tệ lên ạ. Khác với nhiều sản phẩm thông thường, cái hormone tệ linh hỗ trợ từ gốc rễ nhờ cơ chế tác động lên enzyme một công tác chuyển hóa mỡ quan trọng ở gan. Các cái thành phần quý như là phospholipid, đậu nành, đường nghệ, cà leo, lá sen trong sản phẩm hoạt động phối hợp để giúp hỗ trợ giảm tích tụ mỡ trong gan, hạ mỡ máu, bảo vệ và phục hồi tế bào gan. Sử dụng đều đặn, nhiều người đã thấy cái chỉ số mỡ gan cải thiện rõ rệt, cơ thể nhẹ nhõm hơn và cảm giác mệt mỏi dần biến mất ạ. Không chỉ là cải thiện sức khỏe mà là nâng cao cái tầm chất lượng cuộc sống mỗi ngày. Bắt đầu hành trình 90 ngày cùng hormone tự lên ngay hôm nay để gan khỏe, người khỏe và cuộc sống tràn đầy năng lượng. Đừng quên chia sẻ hành trình và follow kênh để thông báo bí quyết chăm gan cực dễ áp dụng hàng ngày nha.